Cambodia đi, sao kêu như mình xin mình thầm đây xin Motorola Super Zero Super làm bờ lại super rồi Tem một cái cối nó trên chơi đây đi tay sẽ đặt đi pin nó coi nè, oh my god riêng đi chụp ngôi tiền trời trên lưng kìa mẹ làm cao chứ trời cái con sao mày wow mà fan cái con mắt bay cái chọc kìa mẹ cái con mắt đây không sao chứ bao nhiêu mà 240 cái rồi oh my god em bay nguyên này đồng nè lừa mà em rồi từng em cái này con mà mất ba chân gì cả con sẽ hái em wow sẽ xa tiết rồi my god sách này bay tinh thật đa tiết em sẽ xa tiết xong sẽ lại nó sẽ xa đặt co mấy cái tôi sắp mình vào cháo đặt co chút sầm khăn thật mà em thế nè ôi người camera này hình giấy trái tim rồi đà đến ôi em ôi sẽ sạp sầm khăn mà chắc tôi sắp nào có đấy ôi sầm khăn chắc tôi sắp oh my god nhạc sạch đồng người xanh em một khăn thật nam em được coi này được thôi xong xay cái chân này chẳng nè bọc chào bóng nè làm chân nè
What?